Hôm nay cô sẽ hướng dẫn các em chữ viết tay trên PowerPoint như vừa mới trình bày. Để thực hiện cái chữ viết tay trên PowerPoint này thì chúng ta chỉ cần những cái bước rất là đơn giản. Thì bước thứ nhất là các em mở PowerPoint lên. Sau đó thì các em viết cho cô cái chữ. Mình ví dụ như là chữ là hand holding with pen ha. Hand holding with pen. Rồi. Giả sử như là cô muốn có một cái bàn tay và viết cái chữ này. Rồi, bây giờ bắt đầu chúng ta là download, đi tìm cái hình bàn tay. Thì mình mở cái Google lên. Mình sẽ search cái từ khóa là pen holding hand. Pen holding hand. Rồi, thì có rất là nhiều bàn tay trong đây. Thì các em có thể là lựa chọn một cái bàn tay nào đó mà các em thích. Và nên nhớ rằng là các bàn tay này lựa những cái bàn tay rõ ràng và không có bị bóng che mờ. Lưu ý một điều rằng là cái quyền sử dụng của những cái tấm hình này thì các em vào tool nè, rồi vào là usage rights, tức là quyền sử dụng. Thì trên đây cái này là được dán nhãn cho việc sử dụng lại thì nó sẽ không bị vướng mắc bản quyền. Còn ở đây là được dán nhãn cho sử dụng lại và có sự sửa đổi. Ở đây là dán nhãn để có thể sử dụng lại với sự sửa đổi cho cái mục đích không phải thương mại. Còn đây là dán nhãn cho cái mục đích sử dụng lại mà cũng không dành cho thương mại. Như vậy thì chúng ta vào là cái phần là dán nhãn và cho được sử dụng lại. Khi mà những cái tấm hình được sử dụng lại thì thường nó cũng không có đẹp lắm ha. Mình kiếm một cái tấm hình nào có thể sử dụng lại đây. Rồi ví dụ như là cô chọn hình này đi. Hình này thì không được đẹp lắm nhưng mà mình chọn ha, mình dùng copy image, mình chọn ha, rồi xong rồi mình vào đây mình sửa lại. Rồi. Ctrl V. Rồi cái hình này mình double click vào nè. Mình có thể dùng là crop cho nó hình nó nhỏ nhỏ lại một chút cho nó dễ ha. Viết ra, kéo nó xuống. Rồi tấm hình này nó bị cái phông nền che chữ của mình hết rồi. Thì mình đang double click trong cái hình này thì mình vào đây ha, mình vào format ở đây. Rồi mình vào là remove background. Rồi. Đây, như vậy thì chúng ta có cái tấm hình như thế này đây. Mình điều chỉnh cái tay lại cho nhìn nó dễ hơn, cho nó phù hợp ha. Rồi cái tiếp nữa là mình có thể là chuyển cái bàn tay lên xuống như thế này cho nó phù hợp với lại cái chữ viết của mình như vậy. Rồi, đây. Rồi nha. Rồi cái tiếp nữa là mình chỉnh lại hình ảnh cho nó đẹp nè. Color. Đây, có thể là hình này. Correction. Chọn cái độ sắc nét cao. Rồi. Hãy kéo hình cho nó đẹp đẹp chút xíu. Rồi. Thì các em điều chỉnh nha. Rồi bây giờ chúng ta mới bắt đầu là chúng ta vẫn click vào hình này rồi mình chọn là animations ha, hiệu ứng. Rồi, kéo xuống. Vào cái scroll down này kéo xuống chọn custom path. Bắt đầu mình vẽ nha, mình vẽ chữ hand holding with pen nha. Bắt đầu từ cái điểm của đầu bút này nè. Rồi. Hand holding with pen. Rồi, tới đây mình ngưng lại, mình lấy con chuột ra, double click nó ra. Đó. Rồi thì mình thấy là chữ nó chạy hơi bị lẹ. Như vậy thì mình vào cái chữ duration này nè. Mình chỉnh lại, mình gõ số 6. Enter. Rồi. Bây giờ mình trình chiếu lại nha. Rồi. Cái chỗ con chuột này cái chỗ cuối cùng nó nằm bên trong cái viết quá. Bây giờ mình kéo nó ra chút xíu nha.
thì rồi. Bây giờ chúng ta vẫn muốn có những cái hình khác mà nó vẫn di động như vậy, thì giả sử như là cô tải hình một cái con ốc sên về. Đây, mình vào Google. Rồi, ốc sên cartoon ha. Cartoon, ốc sên. Có rất là nhiều con ốc sên ở đây rất là đẹp ha. Mình vào image. Rồi, tương tự vậy, tool, label for reuse. Rồi, coi có con nào đẹp không? Đây, có con ốc sên này đây. Có con ốc sên này đẹp đây. Rồi, click chuột trái, copy image. Rồi, Ctrl V. Thu nhỏ nó lại nha, hình con ốc sên này bự quá, thu nhỏ nó lại như những gì mình muốn ha. Đây, giả sử ở đây. Rồi, mình copy con ốc sên này nữa. Rồi, Ctrl V dán qua, mình làm một cái con ốc sên khác nó bé bé hơn chút xíu, mình để ở đây. Rồi nha, tương tự như vậy, cũng giống như là cái chữ viết tay như vậy ấy. Mình click vào hình con ốc sên này nè, mình lại chọn là animations nè, rồi scroll down kéo nó xuống nè ha, chọn là custom path đây. Rồi, bắt đầu từ cái hình con ốc sên này, mình muốn nó đi đường nào thì mình cứ vẽ nó theo đường đó thôi. Giả sử tới đây nó dừng lại ha. Đó. Rồi tới con ốc sên thứ hai. Tới con ốc sên thứ hai tương tự vậy, animations, rồi scroll down kéo nó xuống, custom path, rồi cho nó đi nha, nó đi theo con này. Rồi, được không? Rồi bây giờ chúng ta bắt đầu nhé. Chúng ta xem thử lại xem. Rồi, một là cái chữ viết tay. Rồi, kế tiếp nữa là con ốc sên nó chạy xuống, con ốc sên này chạy theo. Rồi, như vậy là đã xong cái phần là tạo hình ảnh động với những con ốc sên di động, và mình có thể là dùng cái bàn tay để mà viết chữ trên cái PowerPoint. Thì dĩ nhiên là các em nên chọn những cái bàn tay đẹp rồi, và với mục đích không thương mại, chỉ là thuyết trình trong lớp với cái mục đích là học thuật, thì các em có thể là lựa chọn những cái download về những cái tấm hình mà thực ra thì cũng không cần lắm về cái vấn đề bản quyền đâu. Nhưng mà nếu mà mình quan tâm tới cái vấn đề bản quyền thì mình sẽ có rất là nhiều lựa chọn về cái bàn tay cầm bút này hơn. Rồi, cô cảm ơn các em nhé.